Cẩm Nang dành cho các bậc cha mẹ thế kỷ 21 để trẻ phát triển toàn năng 5-6 tuổi. Lập Thu, thơ cổ của Lưu Hàn. Quạ kêu lanh lảnh khắp trời trong, gối mát lâng lâng nhạc gió lòng. Văng vẳng tiếng thu nào vọng đến, thềm trăng đầy ắp lá ngô đồng. Tản đài dịch. Ý kiến chuyên gia: đây là một bài thơ tả cảnh ngụ tình. Gợi ý với cha mẹ hãy giúp bé hiểu được cảnh vật và ẩn ý của tác giả, rồi học thuộc bài thơ.